Ta đồng đến với vị ca khúc của bạn đồng. Bạn đời ơi cho nhắn xin đến vị này nghe. Chào. Chào hết các bạn đời yêu quý. Trong tứ đảo tường hợp du nhau là cái nhỡ uống rượu. Vì uống rượu có nhiều anh em đông vui. Vui mà hơi hao. Kệ hao hao mới vui được nè. Mời anh em mình đi, đừng cầm đừng để mất chân, đừng có dắt xì chậu mà sạch xì dầu nhau, uống một xì rượu mà tốn mười xì dầu là mệt lắm nhau. Nào sao đi như chủ hậu như khách phải không? Rồi tôi dứt trước rồi tới anh em mình dừng vô. Nè, một hai ba vô. Rồi tới anh em mình đi chứ ha, hay không à? Đi nhớ bữa hôm đó tôi ăn đám này tháng con có thằng bạn nhậu từ chiều cho tới tối xỉn hồi về tới cửa nghe nó tâm sự với mấy đứa em vợ tôi vậy nè. Để con rồi nhớ rồi nó lấy chồng đừng lấy chồng say ra đã không hạnh phúc lại đây là cho người ta sao thấy mà người chồng tôi nấu tới ai cũng chê cùng được bởi vì ông ăn nhậu ly. Trời ơi tôi đứng ở ngoài nghe giận rung từ miếng thịt luôn. Tức quá tâm cửa bay vô liền. Tôi nói má thì sao ăn mới là hà kỳ. Bạn bè thân mình họ hấp ơi rượu đen. Sao bán không rượu tự nhiên lại đổ thầm. Con rượu đây là rượu bệnh là rượu nghĩa ăn. Có sai thì sai nghĩa có sai đen. Không phải sai tôi nói trả lời lợi liền biết nó nói sao không nó nói bạn bè ai cấm anh bạn bè nhưng mà vừa rồi nha phải phải thôi có đâu là một tháng anh xài tới 30 ngày nhau biết người sớm cái mặt cổ mai mất ba tháng thằng mai dạy ngay đâu quá mày cái cầu mẹ quá cho ăn nó chết nó sướng sướng đặt nó bao nhiêu đây đào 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 đó má mày có giỏi thì đi tìm hết cái mảnh đất này nè coi có cái mộ bia nào để là gì tủ dông nhân không đâu có mộ bia nào nó uống rượu chết đâu
còn cả hầu như ba báo ở sớm đình mình đó, em đó có rượu luôn cũng sơ gan cậu chứ chết chứ. Đàn bà mày đặt lộn sợ đó bạn bè bạn đời thấy không, tôi đâu phải là cái dân sợ đàn bà, thấy nghe đàn bà quậy cái nét không dám chơi đàn ở không dám nên đã chịu chơi thì đừng luôn luôn đúng không, chơi luôn chết nữa à vô một hai ba vô đó ngon chưa trời ơi. Nói chữ rung rồi nè băng, nhớ hồi đó tôi gặp rượu nhớ lân lân gặp pháo, say nằm nhà còn tỉnh táo đi kim anh con biết rồi say bên đây ai bảo ai biết cô chẳng thèm để